không có thời gian đến salon chăm tóc nhưng vẫn muốn có một mái tóc bóng mượt rạng ngời đón mùa Tết tới thì đừng bỏ lỡ clip này nhé. Muối tẩy tế bào sừng da đầu Falligan Sensor Scaler có chứa 45% từ muối biển và salicylic acid bentonoid, sử dụng trước bước gội để làm sạch da đầu, giảm gầu, giảm nhờn và tẩy tế bào sừng da đầu. Bước tiếp theo trong routine chăm tóc không thể nhắc đến combo gội xả toàn diện Falligan Original và Falligan Scrub Back. Trong dầu gội Falligan Original chứa biotin, bentonoid và chiết xuất ca cao lùng, giúp giảm rụng, hỗ trợ mọc tóc và nuôi dưỡng da đầu khỏe mạnh. Các thành phần an toàn, lành tính, phù hợp với mọi loại da đầu, kể cả da đầu nhạy cảm. Đặc biệt xả giữ Scrub Back không chứa silicone nên có thể sử dụng trực tiếp trên da đầu mà không gây dầu bết. Cuối cùng không thể không nhắc đến sản phẩm hot hit bậc nhất, tinh dầu dưỡng tóc Indosoil với phức hợp 28 loại protein, axit amin và các tinh dầu mỏng nhẹ, sản phẩm giúp tóc bạn mềm mại tức thì mà không gây bết rít. Mừng xuân sang, Dr. Fay sale lớn lên đến 50% và với ưu đãi mua 1 tặng 1 cực hơi. Một dầu gội original giá chỉ còn 327. Một xả giữ Scrub Back giá chỉ còn 354. Một muối tẩy tế bào sừng da đầu giá chỉ còn 383. Một tinh chất dưỡng tóc ở đâu giá chỉ còn 365. Chưa hết đâu, còn quá trời sản phẩm có giảm giá khủng luôn đó. Đặc biệt các deal trên đều có ưu đãi mua 1 tặng 1, mua full size bất kỳ tặng 1 mini size. Nhanh tay sang ngay để không bỏ lỡ ưu đãi bạn nhé.